Ngày tôi rời Kyoto là một ngày tuyết rơi. Kyoto là một cô nàng đòng đạch. Cô đổ xuống những bông tuyết như muốn níu chân tôi ở lại chơi thêm chút nữa. Nhưng rồi cô lại khẽ mỉm cười để nắng hửng lên như một lời tiễn tôi lên đường. Trời ơi, nó siêu lạnh, nó siêu siêu lạnh. Có tuyết là nó buốt. Bây giờ mình sẽ vào trong Lawson để đi mua đồ ăn sáng, tại mình chưa ăn gì cả. Má, đồ ăn tiện lợi nhưng tiện thật đấy, ngon. Ngon luôn á. Lần nào ăn thấy ngon hết á. Ngon quá. Hôm nay tôi đến với Nara Park, nơi có hơn 1.200 chú hươu Sika đang tự do lang thang khắp nơi. Nơi chúng được tôn kính là sứ giả của thần linh. Tôi sẽ mua một ít bánh nha. Can I have one? Đây là shikasenbe, loại bánh gạo dành riêng cho hươu ở Nara. Điều kỳ diệu nhất là khi bạn cầm chiếc bánh trên tay, chúng sẽ đáp lại bằng một cái cúi đầu thật lịch thiệp. Đây là một nét văn hóa đặc biệt, một sự giao thoa đầy tử tế giữa người và những vị sứ giả bốn chân mà bạn khó có thể tìm thấy ở nơi nào khác trên thế giới. Theo truyền thuyết từ thế kỷ thứ 8, vị thần Takemikazuchi đã cưỡi một con hươu trắng đến vùng đất này để bảo vệ kinh thành Heijō-kyo, thủ đô chính thức đầu tiên của Nhật Bản. Kể từ đó, bầy hươu trở thành báu vật quốc gia, mang theo linh hồn và sự bảo hộ của các vị thần suốt hơn một thiên niên kỷ. Tuy nhiên, các chú hươu cũng có thể trở nên khá hung hăng nếu thấy bạn cầm bánh mà chần chừ không đưa ngay. Nếu hết bánh, hãy giơ hai bàn tay trống không lên, chúng sẽ tự hiểu và đi chỗ khác. Thời tiết hôm nay như bông đùa, mới nắng là thế, lại điểm thêm chút tuyết lưa thưa. Cái lạnh bất chợt của tuyết tan
làm tôi thèm một chút đồ ngọt để sưởi ấm lòng mình. Và một luật bất thành văn, cứ ai đến Nara đều phải ghé nơi này. Mochi Nakatani được chứ danh. Ai đến đây cũng háo hức muốn được chiêm ngưỡng nghệ thuật Mochizuki, một màn trình diễn của sức mạnh và sự chuẩn xác tuyệt đối. Đây là nơi mà những viên bánh mochi ngải cứu được ra lò với độ dẻo mịn hoàn hảo mà không máy móc nào có thể thay thế được. Just one. ワン、オッケー、はい、スリー。待って、じゃあ。はい、1個です。 Thank you. Đây là chiếc mochi lá ngải và nhân đậu đỏ. Mình sẽ ăn thử nha. Rất ngon nha. Nó siêu dẻo, ngon phết đấy. Chỉ mất khoảng nửa giờ ngồi tàu từ Nara, tôi quyết định đặt chân đến Uji, vùng đất được mệnh danh là thủ phủ của matcha. Và đương nhiên, khắp các con phố tại Uji, sắc xanh của matcha bao phủ mọi góc nhìn. Từ những hiệu trà có tuổi đời hàng thế kỷ đến các cửa hàng thủ công nhỏ xinh, matcha len lỏi vào từng vật phẩm, biến nơi đây trở thành một bảo tàng sống động về trà đạo. Tuy nhiên, lần này tôi sẽ thử một style matcha khác với truyền thống, roast matcha. Khác với matcha truyền thống, được hấp chín để giữ vị còn non tươi mới, loại matcha này trải qua một công đoạn rang nhiệt đầy tinh tế. Chính vì vậy, ta sẽ thấy matcha có màu xanh trầm hơn, ngả sang tông rêu hoặc hơi nâu một chút. Matcha bar cheesecake, sự tổng hòa của vị béo ngậy từ phô mai, chút đắng nhẹ của trà rang và hương thơm thoang thoảng của khói. Roast matcha drink, quá trình nướng lá trà ở nhiệt độ cao đã đánh thức những tầng hương vị hoàn toàn mới, không còn chát gắt mà thay vào đó là mùi thơm nồng nàn của hạt rang, một chút ngọt ngào của caramel và hậu vị sâu lắng. Giữa cái lạnh tại Uji, một tách trà rang như thế này mới thực sự là sự vỗ về hoàn hảo nhất cho vị giác. Tuy trời đang âm độ, nhưng mà bạn đang ở Uji, why not? Oh my, wow.
so strong luôn đấy. Oh my god. Nhớ bạn có thể thấy là họ sẽ rắc một đống các cái bột matcha ở bên trên này nên nó rất là nặng luôn. Cứ thế, tôi thong dong cầm chiếc kem matcha tiến về phía Ujibashi, một trong 3 cây cầu cổ nhất Nhật Bản, với lịch sử khởi nguồn từ tận năm 646. Đứng trên những nhịp cầu gỗ này, ta như chạm tay vào dòng chảy của thời gian, nơi những võ sĩ samurai hay các trà sư lừng lẫy xưa cũng đã từng dừng chân chiêm bái. Dưới chân cầu là dòng sông Uji, mạch sống vĩnh cửu của vùng đất này. Chính làn sương mờ ảo bốc lên từ dòng nước lạnh giá đã tạo nên một màn chắn tự nhiên, giúp các lá trà tránh khỏi ánh nắng gay gắt và hình thành nên vị ngọt umami trứ danh cho matcha Uji. Giữa cái se lạnh của một buổi tối mùa đông, tôi quyết định ghé vào một quán bánh xèo okonomi bất kỳ ven đường. Không cần một cái tên quá lừng lẫy, đôi khi chính sự ngẫu hứng lại dẫn lối ta đến với những hương vị chân thật nhất. Tiếng xèo xèo vui tai bên bàn sắt nóng hổi, mùi thơm quyến rũ của nước sốt đậm đà tỏa ra trong không gian ấm cúng. Một chiếc bánh xèo đầy ắp nhân, phủ thêm lớp cá bào nhảy múa theo hơi nóng. Tất cả như đang vỗ về cái bụng đói và sưởi ấm tâm hồn kẻ lữ hành sau một ngày dài rong ruổi. Trong lúc chờ chuyến xe đêm lăn bánh đưa tôi rời Kyoto để đến với Tokyo, tôi chọn nạp thêm một chút năng lượng matcha cuối cùng tại Starbucks Sanyo Ohashi. Ngồi bên cửa sổ, nhìn dòng sông Kamo lững lờ trôi dưới ánh đèn vàng lấp lánh, tôi chợt thấy lòng mình trùng đi một chút. Ngủ ngon nhé, Kyoto. Xin chào đến với Tokyo vào lúc 6 giờ sáng. Sáu giờ sáng, tôi ghé hostel, gửi vali, trong lòng tràn đầy hào hứng với những hành trình tiếp theo của mình. Bởi hôm nay, tôi sẽ đi gặp núi Phú Sĩ. Lại là món ăn sáng quốc dân mà mình vừa mới mua ở Family Mart. Tuna
Tôi đón những ánh bình minh đầu tiên của mình tại Tokyo với view bữa sáng nhìn thẳng qua tháp Skytree, biểu tượng của một Nhật Bản vươn mình mạnh mẽ. Và giờ, tôi đã sẵn sàng cho chuyến xe đưa tôi rời xa sự náo nhiệt của thủ đô để đến với hồ Yamanaka, hay còn gọi là hồ Thiên Nga. Tôi đã hoàn toàn choáng ngợp. Núi Phú Sĩ hiện ra lừng lững, sừng sững giữa bầu trời xanh ngắt, ngay sát bên cửa sổ. Một khoảnh khắc mà có thể tôi sẽ không bao giờ quên. Mình đang ở núi Phú Sĩ, quá đẹp luôn. Tiếng sóng nước vỗ về bờ hồ, khung cảnh hùng vĩ của núi Phú Sĩ soi bóng dưới ánh nắng, và bầu trời thì xanh ngắt, gió lạnh luồn qua kẽ tóc. Tất cả nhắc nhớ tôi rằng tôi đang sống một cuộc sống đầy may mắn và thư thả, với tràn đầy sự biết ơn. Rời khỏi mặt hồ lộng gió, tôi có ghé qua Oshinohakai, một ngôi làng cổ tích nằm nép mình dưới chân núi Phú Sĩ, nơi mái nhà tranh phủ đầy rêu phong và những cây cầu gỗ nhỏ bắc ngang qua các ao nước. Tên gọi Hakai có nghĩa là tám biển. Mỗi ao nước ở đây đều gắn liền với một truyền thuyết và được coi là linh thiêng, là tuyệt tác của thiên nhiên. Nước từ tuyết tan trên đỉnh núi Phú Sĩ, trải qua hàng chục năm lọc qua các tầng đá nhăm thạch, chảy về đây trong vắt như ngọc bích. Ở đây, ta còn thấy hình bóng của Phú Sĩ từ những món quà nhỏ xinh hay những chiếc bánh quy ngọt ngào. Tất cả đều mang hơi thở của ngọn núi thiêng này. Chả mực siêu ngon. Ngon nha. Tôi chọn dừng chân tại một quán ăn ven đường. Thật tuyệt vời khi được thưởng thức những món đặc sản địa phương cùng với những người bạn mới quen trên hành trình này. Solo trip có buồn không?
Không, tôi không hề cô đơn. Những câu chuyện không biên giới, những nụ cười đồng điệu, tất cả khiến bữa ăn này trở nên ấm áp hơn bao giờ hết. Người ta nói trong 365 ngày của một năm, chỉ có khoảng 100 ngày là núi Phú Sĩ chịu lộ diện hoàn toàn mà không bị mây mù che phủ. Có lẽ Nhật Bản đã ưu ái dành tặng cho tôi một món quà ra mắt không thể tuyệt vời hơn. Mang theo sự tĩnh lặng của hồ nước, vẻ cổ kính của làng xưa và cả sự hùng vĩ của ngọn núi trong tim. Giờ là lúc tôi phải quay trở lại với nhịp đập hối hả của Tokyo. Phải công nhận là ở Tokyo mọi người hối hả hơn rất nhiều. Giờ tôi sẽ đi lượn lờ quanh Tokyo xem có gì nhé. Trở về từ vùng ngoại ô tĩnh lặng, tôi lại đắm mình vào nhịp thở hối hả của Tokyo. Tôi vẫn luôn luôn thật enjoy cảm giác được đi bộ và hòa vào dòng người tại nơi này. Giờ mình sẽ ghé khu Ueno để kiếm gì đó ăn. Đói lắm rồi. Wow, khu này siêu đông luôn. Wow, wow, wow. Đây phố tàu đích thực ấy. Nó không có nhiều đồ Nhật cho lắm, toàn là Trung. Cứ vậy, tôi cứ thong dong tất cả các ngõ ngách và tỏ ra khó tính với bữa tối ngày hôm nay. Mình nghiện ramen rồi, mình cứ thấy tiệm nào ramen là mình chỉ muốn sa vào rồi. Oh my god, ramen ngon quá à. You can't believe it, but tôi sẽ gọi một cái kebab ở đây. One doner kebab mix spicy. Cuối cùng, mọi sự khó tính không đọ lại nổi một chiếc bụng đói. Tính là đến Nhật là chỉ để ăn đồ Nhật thôi, nhưng mà sau đó mình ngửi mùi quá thơm, mình có thể vào ăn cái doner này. Thơm cực. Tính là để khi nào đi Thổ Nhĩ Kỳ rồi ăn sau, nhưng mà ăn luôn. Giữa vô vàn lựa chọn tại Ueno, tôi bị thu hút bởi ánh đèn vàng ấm áp của Maguro Ichiba, nơi được mệnh danh là thiên đường cơm cá ngừ. Tôi quyết định gọi món regular Gassendong. Thật bất ngờ, chỉ với 890 yên, mức giá cực kỳ hạt rẻ, tôi đã nhận được một bát cơm đầy ắp các loại hải sản tươi rói, từ tôm, cá ngừ cho đến cá hồi. Ngon nha. Và bây giờ mình sẽ thử đi làm một điều mà mình chưa từng làm, đó sẽ là đi thử tắm Sento. Thường thường mình ăn no xong mình sẽ không đi tắm, nhưng mà yesterday, sau khi mà đi xong núi Phú Sĩ rồi cả ngày vất vưởng ngoài đường, bây giờ mình sẽ đi tắm. Tôi tìm đến Kotobukiyu, một nhà tắm công cộng đích thực của người dân địa phương. Đắm mình trong những bồn tắm nóng lạnh đan xen, tôi cảm thấy mình như đang thực sự sống và thư giãn giống như một người dân bản địa. Và đương nhiên, không thể quay chụp bên trong rồi. Xong rồi được tặng một cái khăn. Oh my god.
Và tôi cũng thật biết thưởng đời với một chút ngọt ngào từ sữa cacao cho buổi tối ngày hôm nay. Ngon quá à. Và sau khi đã có một buổi tối đầy thỏa mãn, thư thái và nhẹ bẫng, giờ tôi đã sẵn sàng về phòng cho những giấc mơ đẹp tại Tokyo. Hình như hôm ngày thứ hai tại Tokyo. Vì chọn thuê phòng ngay tại khu Asakura, nên đây chính là đặc quyền mỗi buổi sáng của mình. Chỉ cần bước chân ra ngoài là ngôi chùa Sensoji cổ kính đã hiện ra ngay trước mắt. Người ta còn hay gọi đây là chùa đèn lồng đỏ. Chiếc đèn lồng khổng lồ nặng gần 700 kg treo ngay trên cổng Kaminari-mai không chỉ là biểu tượng của sự may mắn mà còn là linh hồn dẫn lối du khách bước vào không gian cổ kính của ngôi chùa hơn 1.300 năm tuổi này. Rời Asakura, mình thẳng tiến đến khu chợ cá Tsukiji nổi tiếng. Và đây là chợ cá. Ở bên trên kia mọi người đang xếp hàng gì đó. Xếp hàng cho một đống cơm nắm. Bên thầy thì xếp hàng cho cả người. Cả gian hàng ở chợ này đều rất là đông. Mọi người xếp hàng siêu nhiều. Crazy. Xếp hàng. Đây là món gì? Đây thì xếp hàng đi mua trứng chiên. Trời đất ơi. Mặc cho dòng người hối hả ngoài kia, tôi cứ thế thong dong đi khắp các con phố của thủ đô. Xin chào đến với tháp Tokyo. Tokyo Tower, trái tim của thành phố, biểu tượng kiêu hãnh của Tokyo. Ít ai biết rằng ngọn tháp cao 333 mét này được xây dựng vào năm 1958 từ thép của những chiếc xe tăng cũ sau chiến tranh. Nó ra đời như một lời khẳng định về sức sống mãnh liệt và sự trỗi dậy thần kỳ của Nhật Bản từ tro tàn. Bước chân thong dong lại đưa mình đến một nơi thật đặc biệt. Zojoji, ngôi chùa cổ kính từng là biểu tượng quyền lực của gia tộc Tokugawa. Lang thang sâu hơn vào khuôn viên, tôi bất ngờ bắt gặp hàng ngàn bức tượng đá nhỏ. Mỗi bức đều được đeo một chiếc mũ len đỏ, yếm đỏ và cầm một chiếc chong chóng nhỏ. Đây là nơi thờ vị Bồ Tát bảo hộ cho trẻ em. Những bức tượng này được người dân đặt ở đây để cầu nguyện cho sự bình an, lớn khôn của con cháu, hoặc để tưởng nhớ những sinh linh bé nhỏ chẳng may không thể đến với thế giới này. Thôi xong. Cái tripod nó gãy mẹ rồi. Khỏi quay chụp. Đúng vậy, kỷ niệm của tôi tại Tokyo là gãy mất tripod. Một ác mộng đối với một solo traveler. But anyway, đến giờ ăn trưa rồi. Mình vừa mới vào siêu thị mua một ít đồ ăn, và giờ mình sẽ ăn ở đây nhé. View này. Góc thú nhận. Tokyo không hẳn là vùng đất hợp khẩu vị với tôi. Giữa một Tokyo hào nhoáng, hiện đại nhưng lại có phần đông đúc và hỗn loạn, tôi vẫn chọn cách chậm lại để cảm nhận Nhật Bản qua nhiều góc độ khác nhau. Chính vì vậy, khoảnh khắc được ngồi đây dưới ánh nắng vàng, tận hưởng sự bình yên bên hộp cơm bento,
và ngắm nhìn tháp Tokyo ngay trước mắt, tôi vẫn thấy lòng mình tràn đầy một niềm hạnh phúc thật giản đơn. Okay, welcome to Shibuya. Đây là giao lộ bận rộn nhất thế giới. Mỗi khi đèn xanh bật lên, có tới hơn 3.000 người cùng lúc băng qua đường từ mọi hướng. Nếu các bạn muốn thấy một Nhật Bản hiện đại, hối hả và rực rỡ nhất, thì chắc chắn phải bước chân đến giao lộ huyền thoại này ít nhất một lần trong đời. Giữa đại lộ nghìn người, trời, Jumbo Shoes Cream nhân kem dâu và sữa của Ginza Cozy Corner siêu đỉnh. Có lẽ tôi sẽ không thể quên cảm giác này, một mình ngồi thưởng thức bánh ngọt giữa đại lộ Shibuya trong thời thanh xuân rực lửa. Khá là choáng ngợp với khung cảnh ở đây. Chắc hẳn ai cũng đã từng nghe qua câu chuyện về Hachiko. Suốt 9 năm ròng rã, chú chó nhỏ này đã kiên trì đứng đây, lặng lẽ đợi chờ người chủ của mình trở về. Giữa một Shibuya luôn chuyển động không ngừng, hình bóng ấy vẫn còn ở đó, như một biểu tượng vĩnh cửu của lòng trung thành và một tình yêu thuần khiết. Tokyo bắt đầu lên đèn, bụng bắt đầu đói meo. Tôi quyết định sẽ thỏa mãn cơn nghiện mì ngay tại Hayashima, tiệm ramen ngay gần nhà. Bát mì ở đây không hề giống bất cứ loại ramen xương heo nào tôi đã từng thử. Bí mật nằm ở phần nước dùng được chất lọc tinh túy từ gà daisen và vịt, tạo nên một hương vị ngọt thanh, sang trọng đến lạ kỳ. Nước dùng lấp lánh những hạt dầu gà vịt li ti trên bề mặt. Thịt char siu nấu chậm, ẩm mềm tan. Trứng Amao chất lượng cao, đỏ cam rực rỡ, đặc quánh như thạch. God. Ngay cạnh nhà mà chùa đẹp vậy. Chùa đen lông đỏ ấy mà mình hỏng mất cái tripod rồi, mình không thể nào mà quay về nó được. So bad. I feel so bad. Thực ra, tối nay là buổi tối cuối cùng của tôi ở Nhật Bản. Có lẽ vì vậy mà tôi vẫn không nỡ trở về phòng. Cứ mải mê lang thang suốt từ sáng sớm, tôi len lỏi qua từng con phố quanh Asakura, rồi lại vội vã bắt những chuyến tàu metro. Cứ đi mãi để ngắm nhìn nhịp sống về đêm của Tokyo lần cuối. Tôi muốn gói ghém thật trọn vẹn những hình ảnh này vào ký ức. Một thành phố vừa hối hả, vừa rực rỡ, nhưng cũng có những khoảng lặng rất riêng. Đêm nay, tôi không còn cảm thấy sự xô bồ là rào cản, mà chỉ thấy mình đang sống trọn vẹn giữa hơi thở của Tokyo trong những năm tháng thanh xuân này.